Số 629, Kinh Phóng Bát, Hán dịch, mất tên người dịch, nay xếp vào mục lục của Tây Tấn. Một thuở nọ, ở tinh sát Kỳ Hoàng, thuộc nước Xá Vệ, Đức Phật cùng các Bồ Tát, vô số tỳ kheo ni, Ưu Bà Tắc, Ưu Bà Di, các thiên vương, thích phạm, A Tu Lân, quỷ thần, rồng, người và phi nhân đều có mặt trong pháp hội. Đức Phật giảng nói pháp tu tập của Bồ Tát, trải qua vô số kiếp, đối với những khổ não nơi địa ngục, súc sinh, ngạ quỷ, với tất cả âu lo, nên Bồ Tát hành bố thí khắp cả 10 phương. Tất cả vàng bạc, châu báu, xe ngựa, nô tỳ vợ con, đầu mắt xương thịt đều đem cho người khổ nghèo khắp 10 phương mà không thương tiếc. Bây giờ trên cõi trời Đao Lợi có 200 thiên tử, đời trước hành đạo Bồ Tát chưa được vững. Nghe Đức Phật cầu đạo khổ cực nên nghĩ rằng đạo rất khó chứng đắc, bèn chuyển qua cầu đạo La Hán Bích Chi Phật. Biết ý muốn thoái lui của các thiên tử, Đức Phật liền biến hóa là một người đẹp đẽ không ai bằng, bưng 100 vị thức ăn đến trước Đức Phật, quỳ dài chắp tay làm lễ thưa: Bạch Thế Tôn, cuối xin Thế Tôn hãy thương xót con mà nhận cơm này. Đức Phật liền nhận. Trong chúng hội có Bồ Tát tên Văn Thù Xá Lợi đang ngồi trước Phật thưa: Bạch Thế Tôn, xin nhớ ân đức xưa. Các Bồ Tát trong chúng hội đều nghe và lần lượt hỏi nhau: Bồ Tát Văn Thù Xá Lợi đời trước có những ân gì với Đức Phật mà ông ta muốn được cơm của Phật? Đức Phật thả bình bát xuống đất, và bình bát lún sâu trong đất cho đến cõi của Phật, lại Tỳ La Gia, cõi tên là Ba Đà Sa, bình bát treo lơ lửng giữa hư không. Thấy vậy, các Bồ Tát trong cõi đó quỳ dài chắp tay bạch Phật: Bạch Thế Tôn, bình bát đang treo lơ lửng kia từ đâu đến, sao không rơi xuống đất? Phật ấy bảo: hãy đợi chốc lát, các ông sẽ thấy oai thần biến hóa của Bồ Tát. Bây giờ Phật Thích Ca Văn bảo hiền giả Đại Mục Kiền Liên: hãy đi tìm bình bát. Đại Mục Liên liền nhập vào 8.000 tám muội vào khắp 8.000 cõi Phật, nhưng không thấy, liền trở về bạch Phật: Bạch Thế Tôn, con tìm bình bát rất kỹ, nhưng không biết ở đâu. Phật bảo hiền giả Xá Lợi Phất: ông hãy đi tìm bình bát. Xá Lợi Phất nhập cả vạn tam muội, đi xuống qua vạn cõi Phật tìm bình bát, nhưng không có, liền trở về bạch Phật: Bạch Thế Tôn, con đi xuống qua vạn cõi Phật tìm bình bát rất kỹ nhưng không thấy. Đức Phật lại bảo hiền giả Đại Ca Diếp đi tìm bình bát. Đại Ca Diếp liền nhập vào 1.000.000 tám muội, lại xuống qua 1.000.000 cõi Phật tìm bình bát mà không được, trở về bạch Phật: Bạch Thế Tôn, con tìm bình bát rất kỹ nhưng không thấy. Hiền giả Xá Lợi Phất thưa Bồ Tát Di Lặc: thưa nhân giả, đại sĩ có tài cao nhiều công đức, đã đầy đủ trí tuệ, tương lai sẽ thành Phật, chỉ có đại sĩ biết bình bát ở đâu. Bồ Tát Di Lặc nói với hiền giả Xá Lợi Phất: mặc dầu vào đời vị lai tôi sẽ thành Phật với công đức tròn đầy, công hạnh đầy đủ, nhưng không bằng Bồ Tát Văn Thù Xá Lợi. Số lượng Bồ Tát nhiều như vạn Phật cỏ cây, đầy khắp hàng hà sa cõi Phật trong 10 phương, cũng không thể biết những ý nghĩ trong một bước chân của Đức Phật. Bồ Tát Văn Thù Xá Lợi biết tam muội sâu xa, chỉ có Bồ Tát Văn Thù Xá Lợi mới biết chỗ bình bát của Phật. Hiền giả Xá Lợi Phất đến chỗ Phật quỳ dài chắp tay bạch Phật: xin Thế Tôn ra lệnh cho Bồ Tát Văn Thù đi tìm bình bát. Phật bảo Bồ Tát Văn Thù Xá Lợi: ông hãy đi tìm bình bát về đây. Bồ Tát Văn Thù suy nghĩ hiền giả Xá Lợi Phất sẽ không rời khỏi tòa ngồi, mà bình bát được đem về đến. Nghĩ vậy xong, Bồ Tát Văn Thù nhập vào tam muội, ví như ánh sáng mặt trời xuất hiện, thì không chỗ nào mà không chiếu tới. Bồ Tát nhập vào tam muội thì tất cả 10 phương, không chỗ nào mà không đến. Từ trong áo ca sa, Văn Thù thò tay xuống khám xét qua 10 cõi Phật, từng mỗi đốt ngón tay phát ra ngàn vạn vầng ánh sáng. Mỗi đầu ánh sáng đều có một hoa sen, trên mỗi hoa sen có một Bồ Tát đều ngồi, giống như Văn Thù. Cõi phương dưới ấy có Phật Liên Hoa Thượng, tất cả Bồ Tát đều nghe âm thanh của Phật Thích Ca Văn, cảm tạ chư Phật, là nghe âm thanh từ xa của Bồ Tát Văn Thù lễ lạy chư Phật. Như vậy là Tây Văn Thù đã đến cõi Phật lại Tỳ La Gia, các Bồ Tát trong cõi ấy để bạch Phật: Tây ấy là của ai mà không thấy biên giới? Phật lại Tỳ La Gia nói với các Bồ Tát: qua vô biên vô số cõi Phật, nơi phương trên có cõi tên là Sa Ha Lâu Đà. Phật nơi cõi ấy hiểu Thích Ca Văn,
Có Bồ Tát ngồi phía trước tên Văn Thù, phóng ra ánh sáng rất kỳ diệu, trí tuệ không ai sánh bằng, đã làm đủ mọi sự biến hóa như vậy. Các Bồ Tát bạch Phật, chúng con đều muốn được diện kiến Phật Thích Ca Văn và Bồ Tát Văn Thù. Đức Phật lại Tỳ La Gia từ trên trán phóng ra ngàn ức ánh sáng, chiếu vô số cõi Phật ở phương giữa. Vừa đến cõi Phật Thích Ca, các Bồ Tát hỏi Phật, nay có khói sáng của lửa dữ phát ra, trong chốc lát lửa phát ra đó là lửa nơi địa ngục phải không? Phật bảo, chớ nói như vậy, đó chẳng phải là lửa nơi địa ngục, lửa ấy ở trong cõi Saha-lâu-đà của Phật Thích Ca. Các Bồ Tát hỏi Phật, vì sao gọi là Saha-lâu-đà, và vì sao có lửa dữ như vậy? Phật bảo các Bồ Tát, cõi Saha-lâu-đà có ba độc sáu ác lẫn lộn, tham dục, sân hận, ngu si. Các Bồ Tát bạch Phật, các Bồ Tát trong cõi Saha-lâu-đà nhẫn nhục không sân giận, làm những việc đáng làm. Phật bảo các Bồ Tát, người trong cõi Phật Thích Ca dù có bị mắng chửi khinh khi đánh đập Bồ Tát, nhưng Bồ Tát nhẫn nhục không bao giờ sân giận, lại thương xót mọi loài trong mười phương và mong muốn họ được độ thoát. Tất cả đều nhờ oai thần của Bồ Tát gia hộ. Vì sự nhẫn nhục của Bồ Tát cho nên gọi là Saha-lâu-đà. Các Bồ Tát bạch Phật, nghe Phật dạy chúng con rất vui mừng, sẽ không sinh vào chỗ có người tệ ác trong cõi Phật Thích Ca. Phật lại Tỳ La Gia dạy các Bồ Tát, đừng nói như vậy, đừng nói như vậy. Các ông không thể nào biết được ý nguyện của các Bồ Tát trong cõi Saha-lâu-đà được đâu. Phật nói, ta sẽ nói cho các ông biết. Có Đức Phật ở phương Đông, hiệu Đầu Ý, cõi ấy tên Habali Ma Đễ Đà Nhạ. Bồ Tát trong cõi của Phật Đầu Ý hành trì pháp lục độ đều rốt ráo, nhưng không bằng Bồ Tát cõi Saha-lâu-đà hành trì pháp lục độ trong một ngày một đêm. Vì ấy luôn nghĩ đến sự đau khổ của chúng sinh nơi mười phương và mong cho họ được độ thoát. Vì sao? Người trong cõi Saha-lâu-đà tu hành khổ cực, ví như khi một cõi Phật bị lửa thiêu đốt, có người mặc áo từ phương Đông đi đến, vào trong lửa, rồi từ trong lửa đi ra phía Tây. Khi người ấy ra khỏi lửa, không bị cháy, điều đó có khó chăng? Các Bồ Tát thưa, bạch Đức Thiên Trung Thiên, rất khó. Phật nói, Bồ Tát trong cõi Saha-lâu-đà tu hành trong một ngày một đêm, bị khinh khi mắng chửi, nhưng Bồ Tát nhẫn nhục không sân giận, giống như người đi trong lửa kia vậy, thân không bị nạn thiêu đốt, nhưng vẫn không bằng Bồ Tát ấy, trăm lần, ngàn lần, vạn lần, ức lần. 2.000.000 Bồ Tát bạch Phật, chúng con muốn lên cõi Saha-lâu-đà để cúng dường Phật Thích Ca Văn và các Bồ Tát Văn Thù. Đức Phật lại Tỳ La Gia nói với các Bồ Tát, muốn đến cõi Saha-lâu-đà thì trước hết các ông hãy điều phục tâm ý của mình, ví như đại địa được hương hoa vật tốt mà không vui, bị phân phối, đờm giải, máu mủ đầy dẫy cũng không sân giận. Phật nói, vì có gì mà ta nói như vậy? Vì trong cõi của Đức Phật Thích Ca Văn có Bồ Tát đời trước từng cúng dường rất nhiều chư Phật, hẹn người có công đức ấy đối với lòng lành, dùng lời nói dạy dỗ, nay sinh trong đời ác này. Các Bồ Tát bạch Phật, các Bồ Tát ở nơi cõi Saha-lâu-đà, nhiều đời trước đã cúng dường chư Phật để cầu đạo rộng lớn. Vì sao lại sinh vào chỗ người xấu ác trong cõi Saha-lâu-đà? Phật bảo các Bồ Tát, có hai nhân duyên, đời nay sinh vào cõi Saha-lâu-đà, vì đời trước đã cùng Phật Thích Ca Văn tu hành cầu quả vị Phật, cho nên đời đời ở bên nhau. Và lại có Bồ Tát đời trước tạo ác rất nhiều, cho nên sinh vào cõi ác xấu nãi. Các Bồ Tát bạch Phật, này các Bồ Tát sinh vào cõi Saha-lâu-đà, nhờ nhân duyên gì mà trừ bỏ được ác đời trước? Phật nói, nếu thiện nam thiện nữ sinh vào cõi Saha-lâu-đà tìm cầu đạo Bồ Tát, sinh vào nhà nghèo khổ, nhờ nhân duyên ấy mà trừ bỏ đi sự xấu ác đời trước. Người nhiều bệnh tật nên trừ bỏ sự xấu ác đời trước, gặp cha mẹ anh em vợ con đau ốm qua đời, đau buồn thảm thiết, nhờ đó mà trừ bỏ tội ác đời trước. Lại gặp các quan quyền sợ sệt bỏ cha mẹ, nhà cửa tài sản để chạy trốn, lưu lạc sầu khổ, nhờ đó mà trừ được tội ác đời trước. Một ngày nọ, mất cả tài sản, sự nghiệp đến nỗi
cùng cực, nhờ đó mà trừ bỏ tội ác đời trước. Hoặc sinh trong đất nước hung ác, vốn bị nước khác đánh tan, bỏ chạy sầu khổ không chỗ dung thân, nhờ đó mà hết tội ác đời trước. Hoặc sinh vào loại người xấu ác nghèo khổ, mặt mày xấu xí, ung nhọt, mắt mờ, tai điếc, không sánh bằng người. Cha mẹ, anh em, vợ con, dòng họ đều căm ghét, người ấy sầu khổ, nhờ đó mà trừ được tội ác đời trước. Hoặc nghe có đạo tốt thì vui mừng, muốn tìm minh sư dạy bảo. Thầy có dạy bảo kinh đạo thì bừng sáng, thọ nhận còn không gặp minh sư thì buồn rầu, nhờ đó mà trừ hết tội ác ở đời trước. Hoặc nghe đồn phương xa có thầy cao minh, trí tuệ thông đạt, muốn đến đó để học kinh, nhưng thân thể thì bệnh hoạn, gầy ốm, tay chân co quắp, không thể cử động được. Vàng, bạc, vật dùng thì thiếu thốn, không có bạn bè nên không thể đi. Nghĩ tới những điều đó lại sầu khổ, nhờ vậy mà trừ hết tội ác đời trước. Hoặc có người đi cầu thầy giỏi, muốn theo học kinh, đại sư thì sáng suốt thông đạt, biết đạo, giải thoát. Còn đệ tử thì ngu si, không có trí tuệ, ý mù mờ, liền sầu khổ, nhờ đó mà trừ bỏ tội lỗi đời trước. Nếu có thầy giỏi muốn dạy đệ tử thông suốt kinh đạo và những việc thế gian, nhưng đệ tử ngu si không thể tiếp nhận, liền rời bỏ thầy mà đi, sau đó trở về, nhớ lại những lời răn dạy của Pháp Sư nên rất vui mừng, lòng hối hận, buồn lo, nhờ đó nên hết tội ác ở đời trước. Hoặc có người cầu đạo Bồ Tát, nằm mộng thấy oan gia cầm binh khí, đao kiếm tìm đuổi, rất sợ hãi, vì trong mộng sợ hãi khủng khiếp nên hết tội ác đời trước. Hoặc có thiện nam thiện nữ hạnh Bồ Tát tại gia, tội ác đời trước chưa hết, nên chết sẽ bị đọa trong địa ngục, chịu khổ đau một kiếp, được thầy giỏi dạy dỗ rồi sám hối trong một ngày một đêm, thì hết bệnh nơi thân, tâm không bị đọa vào địa ngục nữa. Đức Phật lại Tỳ La Gia. Vừa nói xong thì Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi duỗi tay ra lấy bình bát. Cõi của Phật lại Tỳ La Gia và vô số cõi Phật ở phương giữa trên đến cõi của Phật Thích Ca Văn đều chấn động lớn, tất cả mọi người đều kinh hãi. Hiền giả Xá Lợi Phất đến trước quỳ dài chắp tay thưa Phật. Vì lý do gì mà đại địa chấn động như vậy, làm cho ai cũng đều kinh hãi? Phật bảo hiền giả Xá Lợi Phất, mặt đất chấn động như vậy là do Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi tìm lại bình bát đó. Hiền giả Xá Lợi Phất hỏi Phật, bình bát ấy ở đâu? Phật nói, bình bát ấy ở nơi phương dưới, qua vô số cõi Phật có Đức Phật hiệu lại Tỳ La Gia, cõi ấy tên là Ba Đà Sa, hiện nay bình bát đang ở đó. Hiền giả Xá Lợi Phất thưa Phật, nay các Bồ Tát A-la-hán, trời người A-tu-la, quỷ thần, rồng muốn thấy cõi Phật Tỳ Lại La Gia ở phương dưới, và các cõi Phật nơi phương giữa, muốn được tận mắt thấy Văn Thù Sư Lợi biến hóa để lấy bình bát. Bấy giờ Đức Phật từ dưới chân phóng ra trăm ức ánh sáng, chứa khắp vô số các cõi Phật ở mười phương. Như vậy làm cho tất cả các Bồ Tát ở cõi của Đức Phật lại Tỳ La Gia thấy rõ Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi biến hóa lấy bình bát. Khi ấy, các Bồ Tát có chúng trời, người A-tu-lân, quỷ, thần, rồng đều rất hoan hỷ. Các A-la-hán thì rất ưu buồn, tuôn nước mắt. Họ nói, Bồ Tát hãy còn có thể biến hóa, làm những việc đáng làm như vậy, huống gì là ánh sáng nơi oai thần của Phật, thật khó có thể tạo được. Chúng ta thề vào trong địa ngục trăm kiếp, sau khi ra khỏi, được nghe Pháp của Bồ Tát mà phụng hành, lo gì không đạt được sở nguyện. Các Bồ Tát trong cõi Phật lại Tỳ La Gia và vô số Bồ Tát ở vô số các cõi Phật đều lên đến chỗ Phật Thích Ca Văn. Các Bồ Tát suy nghĩ, hãy đi đến cúng dường Phật Thích Ca Văn. Trong đó có Bồ Tát rải hoa che lấp một cõi Phật, có Bồ Tát rải hương thơm, có Bồ Tát rải áo trời, có Bồ Tát rải vàng bạc châu báu, có Bồ Tát trội các âm nhạc. Các Bồ Tát trong một cõi Phật như vậy đều đến trước Phật, đầu mặt sát đất lễ lại Phật, rồi lui ra ngồi qua một bên. Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi lấy bình bát ra khỏi đại chúng. Các Bồ Tát A-la-hán, trời người A-tu-lân, quỷ thần rồng đều hoan hỷ.
Hiền giả Xá Lợi Phất đứng dậy đến trước Phật quỳ dài chắp tay thưa: Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi có những ân đức gì với Đức Phật mà sao hôm nay nói phải nhớ đến ân xưa? Phật dạy hiền giả Xá Lợi Phất: Trải qua vô số kiếp về trước có Đức Phật hiệu là La Đà Na Kỳ, có 6 vạn tỳ kheo A-la-hán, 7 ức 2.000 vạn Bồ Tát. Trong số chúng Bồ Tát có một vị tên Nhạ Na La Gia, sáng sớm thức dậy vào thành khất thực. Khi bắt đầy trở về đi dọc theo ven đường, có một nhũ mẫu đang bế con của ông trưởng giả tên là Duy Malabanu. Thấy vị sa môn ôm bát đi tới, đứa bé chạy đến chỗ vị ấy. Sa môn lấy đường phèn, bánh đưa cho đứa bé. Đứa bé ăn rất ngon và đi theo ông ta. Nhũ mẫu cũng đi theo giữ bé. Đứa bé ăn hết rồi thì bánh hiện ra như cũ. Bé định quay về, nhưng sa môn lại lấy bánh đưa cho nữa. Ăn bánh rồi đứa bé liền theo sa môn ra khỏi thành, đến chỗ Phật. Bé thấy Phật đẹp đẽ, thân có 32 tướng tốt và 80 vẻ đẹp. Bé nhìn không thấy chán. Thấy các Bồ Tát và tỳ kheo, nó rất vui mừng. Sa môn liền dạy đứa bé đi rửa tay, súc miệng và đưa bánh trong bát cho đứa bé, bảo đến dân cúng Phật. Nay ông được an ổn, sau này được phước lớn. Đứa bé liền nhận bát bánh đem đến trước Phật, trực tiếp lấy bánh đặt vào trong bình bát của Phật, rồi qua dân cúng cho các Bồ Tát và tỳ kheo tăng. Tất cả đều được no nê, mà bát bánh vẫn còn như cũ. Cúng Phật Bồ Tát và tỳ kheo tăng như vậy suốt 7 ngày. Đứa bé rất hoan hỷ tự nói: Nay ta dâng một bát bánh cúng Phật, Bồ Tát và tỳ kheo tăng 7 ngày đầy đủ, chắc chắn được phước. Nhờ một công đức ấy mà được thành Phật. Và bảo các Bồ Tát và A-la-hán: Đây là ân đức thuở xưa. Bồ Tát Nhạ Na La Gia, nay chính là Bồ Tát Văn Thù đây vậy. Đứa bé Duy Ma La Ba Hưu thuở ấy, nay chính là ta. Nay ta được thành Phật, có 32 tướng tốt và 80 vẻ đẹp, với oai thần tôn quý, được khắp khắp mười phương. Tất cả chúng sinh đều nhờ ân của Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi. Vì ấy vốn là thầy của ta. Vô số chư Phật đời quá khứ đều là đệ tử của Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi. Người ở đời vị lai cũng nhờ oai thần, ân sức của Bồ Tát Văn Thù mà thành tựu. Ví như đứa trẻ thế gian có cha mẹ, Văn Thù là cha mẹ trong Phật đạo. Khi Phật giảng nói kênh này, có 200 Bồ Tát trên cõi trời Đao Lợi suy nghĩ: Phật vốn nhờ Văn Thù giáo hóa để tạo công đức thành Phật. Vì sao ở trước Phật, Văn Thù không thành Phật? Phật nói: Vì Bồ Tát Văn Thù đi sâu vào thiện quyền để giáo hóa chúng sinh, cho nên chưa chứng đạo. Và bảo các Bồ Tát và 4 chúng tỳ kheo, 200 Bồ Tát ở cõi trời trước đây, muốn lui lại để giữ quả nhị thừa. Do thấy Bồ Tát Văn Thù biến hóa, ta phải báo ân nên nay đều phát tâm vô thượng Bồ Đề, tu đạo Bồ Tát, đời sau đều sẽ thành Phật. Phật giảng nói kinh này xong, các Bồ Tát tỳ kheo tăng, các chúng trời, người A Tu Lân, quỷ thần, rồng đều rất mừng, đứng dậy lạy Phật và lui ra. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.